Tối ngày 30 tháng 7, 3.657 ca COVID-19, hơn 3.700 bệnh nhân được ra viện. Bộ Y tế cho biết, tối mùng 3 tháng 7 ghi nhận 3.657 ca COVID-19 mới. Tính chung trong ngày, cả nước có 8.649 ca COVID-19, trong đó Hà Nội 144 ca, thành phố Hồ Chí Minh 4.282 ca. Tính từ 6 giờ đến 19 giờ ngày 30 tháng 7 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.657 ca mắc mới, trong đó 22 ca nhập cảnh và 6.635 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh, 1.542, Bình Dương 636, Long An 448, Đồng Nai 157, Cần Thơ 151, Khánh Hòa 139, Bà Rịa Vũng Tàu 133, Hà Nội 81, Đồng Tháp 67, Đà Nẵng 65, Trà Vinh 36, Hậu Giang 28, Phú Yên 23, Bến Tre 18, Bình Thuận 17, An Giang 16, Quảng Nam 13, Bình Phước 12, Ninh Thuận 11, Vĩnh Phúc 9, Đắk Lắk 8, Gia Lai 6, Quảng Ngãi 6, Hà Tĩnh 5, Đắk Nông 2, Hòa Bình 2, Lâm Đồng 1, Thanh Hóa 1, Hải Dương 1, Bắc Ninh 1, với 715 ca trong cộng đồng. Trong ngày 30 tháng 7, cả nước ghi nhận 8.649 ca mắc mới, trong đó 27 ca nhập cảnh và 8.622 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 4.282, Bình Dương 1.920, Long An 469, Đồng Nai 360, Tiền Giang 242, Khánh Hòa 217, Cần Thơ 174, Đồng Tháp 157, Hà Nội 144, Bà Rịa Vũng Tàu 133, Bến Tre 97, Tây Ninh 88, Đà Nẵng 65, Phú Yên 40, Trà Vinh 36, Hậu Giang 28, Bình Định 17, Kiên Giang 17, Bình Thuận 17, An Giang 16, Vĩnh Long 15, Quảng Nam 13, Bình Phước 12, Ninh Thuận 11, Vĩnh Phúc 9, Đắk Lắk 8, Hà Tĩnh 7, Gia Lai 6, Quảng Ngãi 6, Đắk Nông 4, Thái Nguyên 3, Lạng Sơn 2, Hòa Bình 2, Nam Định 1, Lâm Đồng 1, Thanh Hóa 1, Hải Dương 1, Bắc Ninh 1, trong đó có 1.702 ca trong cộng đồng. Tính đến chiều ngày 30 tháng 7, Việt Nam có 137.062 ca mắc, trong đó có 2.235 ca nhập cảnh và 134.827 ca mắc trong nước. Số ca mắc mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 133.257 ca, trong đó có 32.710 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 4 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới. Yên Bái, Điện Biên, Quảng Ninh, Bắc Kạn, 9 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn. Lào Cai, Ninh Bình, Kon Tum, Hà Giang, Sơn La, Lai Châu, Tuyên Quang, Quảng Trị, Nam Định. Về tình hình điều trị, trong ngày có 3.704 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 35.484 ca. Hiện số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 411 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 21 ca. Trong ngày, Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo có 139 ca tử vong do COVID-19, số 1023 đến 1161 từ ngày 16 đến ngày 30 tháng 7 năm 2021 tại 9 tỉnh, thành phố sau. Tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 18 đến ngày 30 tháng 7, 122 ca, tại tỉnh Long An từ ngày 22 đến ngày 29 tháng 7, 6 ca, tại tỉnh Khánh Hòa từ ngày 28 đến ngày 29 tháng 7, 3 ca, tại tỉnh Bến Tre từ ngày 28 đến ngày 29 tháng 7, 2 ca tại tỉnh Bình Dương từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 7, 2 ca tại tỉnh Đồng Nai ngày 29 tháng 7, 1 ca tại tỉnh Vĩnh Long ngày 29 tháng 7, 1 ca tại thành phố Cần Thơ ngày 27, 1 ca tại tỉnh Vĩnh Phúc ngày 30 tháng 7. 1 ca đến nay, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 5.529.898 liều, trong đó tiêm một mũi là 4.983.496 liều, tiêm mũi 2 là 546.402 liều.